đứng ở đây. Để đi mình cho con uống thuốc nha. Nè. Đi thôi. Đi. Đi con uống đi. Nè. Sao vậy? Nè, vậy thôi mẹ để. Ừ. Một miếng thịt với một miếng thịt với lại một một cái viên thuốc nha. Biết bôi vậy? Ôi ôi, uống rồi đó hả? Giỏi dữ vậy ta? Giỏi dữ vậy ta? Ngoan quá ngoan. Vậy thôi mẹ cho thêm miếng thịt nữa nha. Nè. Giỏi quá, giỏi vậy ta. Ôi ơi, chụp vàng cũng nghe giỏi quá, giỏi. Giỏi quá, uống thuốc đi. Uống thuốc phải có thịt mới uống nha. Chứ không có thịt là để thuốc không là không uống đâu nha. Nè. Yeah. Hết rồi, hết thịt rồi. Mẹ đâu có thịt cho con nữa đâu. Yeah. You want to play with me? Do you want to play with me? Mẹ đâu có thịt nữa đâu. Đâu có nữa đâu. Hết rồi, hết rồi. Hết rồi. Đòi nữa. Trời ơi, hết rồi, đâu có còn nữa đâu. Hết rồi mẹ. Đâu có còn nữa đâu. Hết rồi, hết thịt rồi, hết thịt rồi. Thịt đây, đâu có gì nữa đâu. Tưởng đâu là mẹ giấu. Mẹ đâu có gì nữa đâu mà giấu. Dạ hết rồi. Đâu có gì nữa đâu mẹ. Hai con chơi cái này đi. Con chơi cái này đi. Hả? You want to do it. You want to do it. Do it. Do it. Do it. Em dám chống lại với mẹ không? Con muốn chơi không? Ro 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 ro
Nói rồi nghe đâu có nữa đâu. Trời ơi, tội nghiệp quá. Thôi để ngày mai đi, ngày mai rồi mẹ cho uống thuốc rồi mẹ cho ăn nữa nha. Trời ơi, vì em vậy đó, mỗi lần em uống thuốc là phải cho em cái gì ăn kèm. Giống như là em nhả thuốc ra, em không có ăn. Good boy, good boy, don't you?